Chào mừng quý vị đã đến với kênh tin tức Long Kê TV. Kính chúc quý vị niềm vui, sức khỏe, bình an. Và sau đây là phần nội dung chính. Lời khai lạnh người của kẻ sát hại, phi tang thi thể nạn nhân cho vào bao tải. Sau khi sát hại anh D, Vương Văn Đoàn vẫn bình tĩnh về nhà tắm rửa rồi đi ngủ. Đến sáng hôm sau, Đoàn dùng dao chặt xác anh D làm hai, cho vào bao tải, dìm xuống dưới cống nước. Như báo Bảo vệ pháp luật đã thông tin, tại thôn Dũng Cảm, xã Trung Tú, huyện Ứng Hòa, Hà Nội vừa xảy ra vụ án mạng gây rúng động dư luận bởi sự dã man của kẻ thù ác. Không ai khác, nghi phạm chính là người cùng làng với nạn nhân. Nạn nhân trong vụ án mạng này là anh Nguyễn Trung D, sinh năm 1982, thôn Dũng Cảm, được xác định mất tích từ tối ngày 9 tháng 8. Qua đấu tranh đến 21 giờ ngày 13 tháng 8, nghi phạm Vương Văn Đoàn tức Đông, người cùng thôn Dũng Cảm với nạn nhân đã phải cúi đầu thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Nghi phạm khai nhận, sau khi giết nạn nhân đã dùng dao phân thân thi thể nạn nhân thành hai phần rồi phi tang tại đầu cống và bên trong cống nước tại chính trang trại của gia đình mình. Thông tin với phóng viên báo Bảo vệ pháp luật, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Ứng Hòa cho biết, lời khai ban đầu của nghi phạm Vương Văn Đoàn thì vào tối ngày 9 tháng 8, Vương Văn Đoàn nhận được điện thoại của nạn nhân. Sau đó, nghi phạm Vương Văn Đoàn đi xe máy đến đầu xóm nhà nạn nhân đón nạn nhân về trang trại của mình. Trên đường đi, Vương Văn Đoàn biết anh D mang theo số tiền 18 triệu đồng. Về đến trang trại của mình, Vương Văn Đoàn đưa thẳng anh D ra khu chuồng chăn nuôi phía sâu bên trong. Tại đây, hai người nói chuyện về việc Vương Văn Đoàn cắm chiếc xe máy cho anh D để lấy 20 triệu đồng. Tuy nhiên, anh D nói với Vương Văn Đoàn là cắm xe 20 triệu đồng nhưng cắt phế đưa 18 triệu đồng. Anh D rút tiền ra đếm nhưng Vương Văn Đoàn nói sao cắt phế nhiều thế, dẫn đến hai người xảy ra cãi vã. Sau đó, Vương Văn Đoàn cúi xuống cầm viên gạch đập vào đầu anh D rồi đẩy anh D xuống ao và nhảy xuống dìm anh D. Thấy anh D không còn vùng vẫy nữa, Đoàn mới dừng tay. Đoàn vứt tiền nổi trên mặt nước của anh D rồi đi về tắm rửa và đi ngủ. Sáng ngủ dậy, Đoàn ra bơm nước ở ao, phát hiện xác anh D nổi lên mặt nước liền vào lấy dao phân xác anh D làm hai, một nửa cho vào bao tải nhét vào trong cống nước, phần còn lại buộc vào lưới đánh cá dìm xuống đầu cống nước. Về số tiền của anh D mà Đoàn vớt được từ tối hôm trước, Đoàn đem chôn dưới đất. Sát hại vợ đang mang thai, tận cùng tội ác kịch khung điều 123. Hành vi sát hại vợ đang mang thai của nghi phạm thể hiện sự côn đồ, hung hãn, sử dụng hung khí nguy hiểm đã cấu thành tội giết người. Tội danh và hình phạt được quy định tại điểm C, N khoảng 1 điều 123 Bộ luật hình sự. Trao đổi với phóng viên báo Tri Thức và Cuộc sống về vụ chồng sát hại vợ đang mang thai ở Bắc Giang, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, vụ việc xảy ra rất thương tâm trong gia đình khi nạn nhân chính là vợ của nghi phạm. Điều quá đau đớn là người vợ bị tử vong lại đang mang thai tháng thứ 4. Lời khai ban đầu của nghi phạm cho thấy, do vợ có biểu hiện mệt mỏi trong người nên Thảo bảo vợ nghỉ làm ở nhà đã dẫn tới to tiếng. Do bực tức và không làm chủ bản thân nên nghi phạm đã sử dụng dao nhọn đâm chết vợ, Nguyễn Văn Thảo và nạn nhân vụ án. Luật sư Thơm cho rằng, hành vi của nghi phạm thể hiện sự côn đồ, hung hãn, sử dụng hung khí nguy hiểm tước đoạt tính mạng của người vợ đã cấu thành tội giết người. Tội danh và hình phạt được quy định tại điểm C, N khoảng 1 điều 123 Bộ luật hình sự. Hành vi phạm tội của nghi phạm không những gây tang thương mất mát cho gia đình nạn nhân, gây phẫn nộ trong dư luận xã hội mà còn gây mất an ninh trật tự tại địa phương nên cần thiết phải xử lý nghiêm mới có tác dụng răn đe, phòng ngừa tội phạm bạo lực gia đình đang diễn ra trong xã hội hiện nay. Nếu nghi phạm có đầy đủ năng lực chịu trách nhiệm hình sự thì sẽ phải đối mặt với hình phạt cao nhất tử hình, luật sư Thơm nêu ý kiến. Trước đó, thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Ngọc Lý, huyện Tân Yên, Bắc Giang cho biết, sáng ngày 14 tháng 8, tại thôn Sỏi Mắng, xã Ngọc Lý xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng. Đáng chú ý, đối tượng giết người và nạn nhân là hai vợ chồng. Cụ thể, khoảng 6 giờ 45 phút sáng nay, tại địa chỉ trên, do mâu thuẫn vợ chồng, đối tượng Nguyễn Văn Thảo, sinh năm 1987, đã dùng dao nhọn đâm chết vợ là chị Nguyễn Thị Xuân, sinh năm 1999. Thảo và vợ kết hôn được vài năm và có một con gái. Tại thời điểm xảy ra sự việc, nạn nhân đang ở tháng thứ 4 của thai kỳ. Sau khi gây án, Thảo đến công an xã Ngọc Lý đầu thú. Công an huyện đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, lực lượng chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường, tử thi. Hiện cơ quan công an đang tiến hành lấy lời khai đối với đối tượng và những người có liên quan. Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra, làm rõ. Vật thể méo mó bay gần trái đất chứa xác sinh vật ngoài hành tinh. Cơ quan thám hiểm hàng không vũ trụ Nhật Bản JAXA vừa tiết lộ kế hoạch tiếp cận Phobos, mặt trăng của sao Hỏa, để tìm hài cốt sinh vật ngoài hành tinh vào năm 2024. Theo JAXA, mặt trăng ngoài hành tinh ở gần trái đất nhất này có thể chính là chìa khóa để xác định có phải sao Hỏa từng có sự sống hay không. Tiến sĩ Yukihiro, người đứng đầu nghiên cứu,
Trả lời phỏng vấn của Daily Mail, Phobos rất độc đáo về mặt vị trí so với hành tinh mẹ của nó, quay với một quỹ đạo rất gần sao Hỏa. Với sự gần gũi này, JAXA tin rằng nếu sao Hỏa từng có sinh vật ngoài hành tinh tồn tại, thì những tác động không gian dư sức đem các dấu vết sự sống đó lên mặt trăng của nó và lưu giữ lại sau nhiều tỷ năm. Các nhà khoa học gọi thứ họ tìm kiếm là SHIGI, có thể hiểu như dấu vết sinh học cổ đại đã được khử và chiếu xạ khắc nghiệt, có thể tồn tại dưới dạng tàn tích của vi sinh vật hoặc các đoạn DNA. Tiến sĩ Hido tiết lộ nhóm của ông sẽ khởi động sứ mệnh Martin Moon's Exploration, viết tắt là MMX, vào năm 2024, thu thập vật liệu từ bề mặt của Phobos và đưa chúng trở lại trái đất 5 năm sau đó. Phobos là mặt trăng duy nhất đang hiện hữu quanh sao Hỏa, nhỏ bé và méo mó, từng được NASA nghi ngờ là một mảnh còn sót lại của một mặt trăng lớn hơn. Taliban chiếm thành trì cuối cùng ở Bắc Afghanistan, tiếp cận Kabul. Hôm ngày 14 tháng 8, Taliban chiếm được Mazar-e-Sharif, thành phố lớn thứ tư của Afghanistan và là thành trì cuối cùng ở phía bắc nước này do chính phủ kiểm soát. Nhờ chiếm được Mazar-e-Sharif thuộc tỉnh Bon, Taliban đã kiểm soát toàn bộ miền Bắc Afghanistan. Lực lượng này đang tiến gần hơn đến thủ đô Kabul, chưa đầy 3 tuần trước khi Mỹ hoàn tất việc rút quân khỏi Afghanistan. Ông Abbas Ebrahimzadeh, quan chức tỉnh Bob, cho biết binh lính thành phố Mazar-e-Sharif đã đầu hàng và bỏ chạy. Các chỉ huy là Abdul Rashid Dostum và Atta Mohammed No đều bỏ trốn. Ông No đã đổ lỗi cho các lực lượng chính phủ về việc thành phố thất thủ. Trong một bài đăng trên mạng xã hội Facebook, ông viết rằng chính họ đã giao vũ khí và trang bị của mình cho Taliban và cho biết thêm, ông và ông Dostum đang ở một nơi an toàn. Taliban đã đạt những bước tiến lớn trong những ngày gần đây, bao gồm việc chiếm giữ Herat và Kandahar, các thành phố lớn thứ hai và thứ ba của đất nước. Hiện họ kiểm soát 24 trong số 34 tỉnh của Afghanistan. Hôm ngày 14 tháng 8, Taliban cũng chiếm được toàn bộ tỉnh Logar, phía nam Kabul và bắt giữ các quan chức địa phương. Bà Houder Ahmadi, quan chức tỉnh Logar cho biết Taliban đã tiến đến quận Cha-Asiab, chỉ cách thủ đô 11 km về phía nam. Taliban cũng chiếm được Mitlam, thủ phủ của tỉnh Laghman, phía đông bắc Kabul mà không cần giao tranh. Cùng ngày, Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani phát biểu trên truyền hình thể sẽ không từ bỏ thành quả của 20 năm kể từ khi Mỹ lật đổ Taliban sau vụ tấn công ngày 11 tháng 9 năm 2001. Tuần này, Mỹ vẫn tiếp tục tổ chức các cuộc đàm phán hòa bình giữa chính phủ Afghanistan và Taliban ở Qatar. Cộng đồng quốc tế cảnh báo rằng chính phủ của Taliban được xây dựng từ vũ lực sẽ bị xa lánh. Tuy nhiên, Taliban dường như không có ý định nhượng bộ khi họ liên tục giành chiến thắng trên chiến trường. Afghanistan, ông Biden điều 5.000 quân hỗ trợ di tản công dân. Quan chức Mỹ, Tổng thống Joe Biden điều 5.000 quân Mỹ quay lại Afghanistan để hỗ trợ di tản công dân, nhân viên ngoại giao. Taliban tiếp tục chiếm thêm nhiều thành phố lớn, áp sát thủ đô Kabul. Phát biểu trong cuộc họp báo ngày 14 tháng 8 giờ địa phương, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết đã điều động 5.000 binh sĩ Mỹ đến Afghanistan nhằm hỗ trợ công tác di tản công dân và nhân viên ngoại giao Mỹ làm việc tại các cơ quan đại diện nước này ở đây trong bối cảnh lực lượng Taliban đang tiến sát thủ đô Kabul. Dựa vào các khuyến nghị từ các nhóm chuyên gia quốc phòng, ngoại giao và tình báo, tôi đã quyết định triển khai 5.000 quân để đảm bảo tiến trình di tản ở Afghanistan diễn ra trật tự và an toàn cho công dân, nhân viên Mỹ và các nước đồng minh khác, tờ South China Morning Post dẫn lời ông Biden nói. Theo một quan chức quốc phòng Mỹ giấu tên, trong số 5.000 binh sĩ nói trên thì 3.000 lính đã được Lầu Năm Góc triển khai đến Afghanistan từ cuối tuần trước, còn 1.000 khác đã có mặt sẵn ở thủ đô Kabul trong một tháng qua. Do đó, chỉ có 1.000 binh sĩ là mới được điều động trong đợt này. Phần lớn là nhân sự từ sư đoàn U-82 thuộc lục quân Mỹ. Ông Biden cũng khẳng định Washington đã liên lạc với phía Taliban để cảnh báo rằng mọi hành động đe dọa tới công dân, nhân viên ngoại giao Mỹ ở Afghanistan sẽ bị quân đội Mỹ đáp trả nhanh chóng và mạnh mẽ. Dù vậy, tôi muốn làm rõ Mỹ sẽ không còn duy trì lực lượng quân sự thường trực như trước kia nữa. Quân đội Mỹ có ở lại thêm 1 năm hay 5 năm nữa thì cũng không thể tạo ra khác biệt nếu phía lãnh đạo Afghanistan không thể giữ vững đất nước của họ. Việc Mỹ can thiệp mãi mãi vào nội chiến của nước khác theo tôi là không chấp nhận được, ông Biden cho hay. Theo tờ The Hill, đặc phái viên Mỹ tại Afghanistan, ông Jamel Khalilzad hiện đã có mặt ở thủ đô Doha của Qatar để hỗ trợ tiến trình hòa giải giữa chính quyền Afghanistan và Taliban. Ông Khalilzad mới đây cũng có phát biểu trên truyền hình khẳng định sẽ không từ bỏ những thành tựu mà Mỹ đã đạt được ở Afghanistan sau 20 năm can thiệp, và cảnh báo Taliban rằng việc chiến thắng trên chiến trường không có nghĩa khi nhóm này lên nắm quyền tại Afghanistan sẽ được quốc tế công nhận. Theo cập nhật mới nhất của hãng tin AFP, lực lượng Taliban ngày 14 tháng 8 đã mở đợt tấn công quy mô lớn và chiếm được Mazar-e-Sharif.
thành phố lớn thứ 4 ở Afghanistan, tiến tới kiểm soát toàn bộ khu vực miền Bắc nước này. Tỉnh Logar, nằm ở phía đông nam thủ đô Kabul và thủ phủ tỉnh Paktika ở biên giới Pakistan cũng rơi vào tay Taliban. Với sự sụp đổ của Marja, hiện các thành phố duy nhất còn nằm ngoài tầm kiểm soát của Taliban là thủ đô Kabul và Jalalabad ở phía đông. Hiện Taliban chỉ còn cách thủ đô Kabul hơn 11 km về phía nam. Trong bài phát biểu cùng ngày, Tổng thống Afghanistan, ông Ashraf Ghani khẳng định sẽ không từ chức để mở đường cho một thỏa thuận hòa bình mà sẽ tổ chức lại quân đội và có thể bắt đầu tham vấn với các lãnh đạo địa phương và với các đồng minh quốc tế. Ông Ghani trước đà tiến công đáng lo ngại của Taliban cũng đã nhiều lần kêu gọi người dân, nhất là các vùng bị Taliban chiếm đóng, tổng nổi dậy và phối hợp với quân chính phủ đẩy lùi các đợt tấn công của Taliban. Tuy nhiên, lời kêu gọi này dường như không có hiệu quả khi phạm vi lãnh thổ rơi vào tay Taliban ngày càng mở rộng trong khi người dân kéo về Kabul tị nạn ngày một đông. Quân đội Afghanistan giữa trận quá nhanh, người dân không chạy tới đâu. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đang đau đầu trước bài toán di tản hàng chục nghìn công dân Afghanistan từng cộng tác với Mỹ. Trong bối cảnh vòng vây Taliban dần siết chặt, sự suy sụp chóng mặt của lực lượng an ninh Afghanistan đã khiến nỗ lực của Mỹ để cứu những người bản địa từng cộng tác với liên quân quốc tế biến thành một thảm họa nhân đạo toàn diện. Hàng nghìn người Afghanistan lúc này vẫn đang trong quá trình làm các thủ tục xin tị nạn. Nhiều khả năng Washington không thể kịp di tản tất cả trước ngày binh sĩ Mỹ cuối cùng rời khỏi quốc gia Trung Đông sau 20 năm chiến tranh. Hàng nghìn người chờ đến Mỹ. Các nỗ lực di tản những người Afghanistan cộng tác với lực lượng đồng minh đang được thúc đẩy bởi lượng đạn tại Quốc hội Mỹ. Trong bối cảnh tình báo bị dự đoán Kabul sẽ rơi vào tay Taliban chỉ trong từ mùng 1 tháng 3 tháng tới, hàng chục thành phố và thị trấn lớn đã bị Taliban thôn tính trong tuần qua khi mà Mỹ đã rút dần sự hiện diện, chuẩn bị chính thức rời khỏi Afghanistan.